Chào mừng quý vị và các bạn tới chương trình bình luận diễn biến chính sự Ukraine tối thứ Tư ngày 8 tháng 10, ngày thứ 1322 của cuộc chiến. Chúc quý vị một buổi tối giữa tuần vui vẻ tuyệt vời. Ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ phải đến ngay với thông tin chiến trường. Nó có vẻ là hôm nay trong 24 giờ nó nhiều quá quý vị ạ. Nga bắt đầu đánh máu rồi, đúng không ạ? Trên mặt trận chính trị, rồi chiến cuộc, chiến thuật và bây giờ trên chiến địa nữa. Vâng, những cái ý đồ của nước Nga trong thời gian vừa qua khi mà họ liên tục tấn công các cái đợt tấn công chiến thuật thì thôi cũng chẳng cần phải giới thiệu thêm, đúng không ạ? Chúng tôi đến với sự vụ luôn. Thông tin đến từ phía Ukraine họ cho biết rằng là bây giờ phía Nga đang tìm cách để mà hủy diệt hết tất cả những cái hạ tầng năng lượng của Ukraine, nó chạy dọc theo cái giới tuyến khoảng độ 150 km. Đấy, đây này. Như vậy là có một cái gì đó, đúng không ạ? Ấp ủ mà không có gì thì nó cơ bản là đánh cái này thì nó cũng rất là thiệt hại cho tiền tuyến của Ukraine thôi. Đây là một cái nhà máy sản xuất UAV ở Kherson. Đấy. Và sau đó thì nó đã bị một quả tên lửa Iskander tấn công trúng tâm của nó. Phải nói là cái con tên lửa nó bắn chính xác thật quý vị ạ. Trúng trái tim của nhà máy luôn. Đấy. Một cái nhà máy sản xuất UAV rất lớn và đã bị Nga soi và phẫu thuật đúng trái tim. Tổn thất có thể nói rằng là rất lớn với Ukraine. Vì là đánh vào cái chỗ nhà máy vào cái giữa như thế này thì nó sẽ xuyên xuống và nó nổ tan sang hai bên, đúng không ạ? Mái của nó có khả năng là chỉ bị phía trước nhưng mà ở phía dưới chắc là bị lan đấy. UAV ở Sumy, những cái camera lắp dọc đường ấy, đã chứng kiến tới hàng 20 mấy vụ nổ cùng lúc ở Sumy. Đấy, vậy là cho thấy là phía Nga đang tấn công vào các cơ sở hạ tầng của Sumy rất nhiều. Bom lượn của Nga chả hiểu thế nào, suốt ngày bị phục kích máy bay ở đây mà vẫn tiếp tục bay ra đây, oánh vào nhà máy nhiệt điện của Ukraine ở Kirovgrad. Đây là một cái bước tiến rất đáng kể của phía Nga trong cái việc sử dụng bom lượn. Và đợt vừa rồi thì Ukraine cũng đã phục kích khá nhiều, đúng không ạ? Trong đó cũng không ít vụ thành công, như là hôm trước đã được một con Su-34 đấy. Thế nhưng mà Nga có vẻ vẫn rất máu. Nói chung là những cái hoạt động chiến thuật thì không phải lúc nào Nga cũng chiến thắng. Chúng ta nhìn trong hình ảnh này là một cái hình ảnh mà hệ thống phòng không Nga cũng tự quân ta bắn quân mình. Đấy, bắn vào tòa nhà của mình. May mà không có ai bị thương. Hình ảnh nhà máy nhiệt điện ở Kharkov và các khu vực trạm biến áp của nó. Cháy nổ rất to. Những người lính cứu hỏa có vẻ như đã thúc thủ. Đấy, không quan tâm gì nữa. Hình ảnh nhà máy nhiệt điện khác. Đây là cái khu vực nào nhỉ? Kirovgrad bị quả bom lượn ban nãy đấy. Quý vị nhìn nào. Cháy nổ rất to. Phải nói là trong 24 giờ qua thì Nga tấn công rất nhiều vào cơ sở năng lượng và đường tàu ở các vùng Donbass, Sumy, Kharkov, Zaporizhia, Kherson, Chernihiv, Chesaki. Trong đó thì Kirovgrad và trong đó thì Chernihiv và Sumy thì đang bị xào nấu rất là nhiều, lặp đi lặp lại, và tình trạng năng lượng ở đấy đang có thể nói là đang rất là thảm họa đối với lại Ukraine. Đây là hình ảnh ở Chernihiv này. Một kho nhiên liệu đã bị UAV tấn công này. Phải không quý vị? Không phải. Đây là tấn công, đúng rồi, vào kho năng lượng ở Chernihiv. Tôi lại tưởng là những cái bồn dầu nó to như này, hóa ra là nó là ấy thôi, một cái khu ở dưới thôi. Đây là các hình ảnh khác này. Hình ảnh mà Ukraine cho biết rằng là Nga đã tấn công liên tục trong hàng mấy chục vụ chỉ trong một thời gian rất ngắn. Đây là nhà máy nhiệt điện ở Kirovgrad này, hình ảnh này. Đây là hình ảnh Nga tấn công ở Sumy này. Vâng, nói tóm lại là rất nhiều quý vị ạ. Đấy, tạm thời chúng ta biết như thế để cho thấy rằng là cái mà tôi vẽ thì nó cũng đại khái thôi, đúng không ạ? Có nghĩa là phía Nga đang tấn công rất nhiều. Đấy, và các cái trung tâm hậu cần ở khu vực giữa này thì chắc chắn là nơi mà xe cộ người ngợm pháo mã đi qua là hứng đủ rồi. Với những hoạt động tấn công như thế này thì nói tóm lại là nó cũng, kể cả nó không có ý đồ gì, thì cụ thể thì nó cũng sẽ khiến Ukraine phải trả giá rất nhiều, đúng không ạ? Ở ngoài chiến tuyến đấy. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ đến với lại một diễn biến nữa ở khu vực Uleda. Khi sáng nay chúng ta đã bất ngờ có một cái diễn biến rất hay. Vâng, không phải sáng nay, chiều qua rồi. Thông thường chúng ta thấy buổi chiều này hay có những cái đánh chiếm thành, đúng không ạ?
Trong đó thì Nga đã bất ngờ có một cú tiến công rất là to, không biết là to bao nhiêu nữa, nhưng mà họ đã chiếm được thành Novovasilica, một cái thành gần như ở giữa hướng trung tâm của đại thành Uspenivka. Đấy, bên này là thành đấy luôn rồi, bên kia bờ sông là thành luôn rồi. Còn ở phía dưới nó là có một thành và ở phía trên có một thành nhỏ nữa. Đấy, thì Nga đã chiếm được cái thành này rồi. Tuy nhiên đến chiều nay thì tôi lại khá là ngạc nhiên khi phía Nga tuyên bố là giải phóng được cái thành cũng rất quan trọng, thành mà chúng ta cũng đã nói từ mấy ngày hôm nay. Đấy, và thông tin này đã được Bộ Quốc phòng Nga cho biết, có video đàng hoàng, và chắc là video đây nó giống mọi lần, bắn phá, dọn, dẹp, cắm cờ, đúng không ạ? Thành này rất quan trọng bởi vì nó sẽ tạo cho Nga bước tiến ở hướng phía Bắc. Còn bây giờ thì họ đang mạnh ở hướng trung tâm, ở hướng phía Nam của cái chiến trường Uspenivka. Với việc tiến được vào thành này rồi thì Nga sẽ bắt đầu đẩy dọc theo bờ sông, đúng không ạ? Áp vào Pavlivka, Porinivene, rồi là Krasnohike, và chiếm các cái giải dọc bờ sông này khá là thuận lợi. Và như vậy họ sẽ gây sức ép trên toàn tuyến Uspenivka, trong khi họ đã hốt được thành đầu tiên ngay trước mặt rồi. Như vậy là tình huống rất nguy kịch cho Ukraine. Các hoạt động tấn công phẫu thuật bằng đại pháo. Đấy, sau đó là chắc là màn UAV đi tỉa tót, súng cối rồi UAV đi tỉa tót, các cái loại gọi là nguồn lực đơn lẻ đấy, đúng không ạ? Như vậy là chúng ta nhìn thấy gì? Họ đánh rất nhiều thành, và cứ thành này xong thì thành kia đã gối đầu rồi, đúng không ạ? Đấy, UAV đấy, vào các cái căn nhà được cho là có Ukraine trong đấy, lại chui vào trong nhà đánh. Họ có thể làm những chuyện này hàng tuần. Đấy, và cứ đánh xong thành này thì lại có thành khác, đúng không ạ? Đấy, cho nên chúng ta thấy là cái cách của phía Nga ở cái tuyến này nó rất là có hệ thống. Cho nên là ngày nào gần như là trong suốt từ này chúng ta đều thấy có việc là Nga họ đều chiếm được. Rất nhiều xe cộ tôi bỏ qua đấy quý vị ạ. Vâng, bỏ qua, và bây giờ thì đến hình ảnh cắm cờ. Đấy, nói tóm lại là bờ sông đấy, cờ hai nơi này, ngã tư này, tiếp tục một nơi nào đó nữa. Đây, nơi thứ ba đây. Vâng, nói chung là đều như vắt chanh và máy móc như là những cỗ máy, đúng không ạ? Vâng, chỉ có 3 nơi cắm cờ thôi. Vậy là cái thành mà chúng ta nhìn thấy trên màn hình của tôi ở phía bắc của thành Nga đã giải phóng sáng ngày hôm nay. Phải nói thật rằng Nga đã đánh một cái cú này rất là hay. Từ một chặng đường rất xa, Novo Ivanivka, mà họ thế nào họ đã đánh được đến tới gần chục km vào đây, phải nói là căng, đúng không ạ? Sau đó thì đã che chắn được cái trận địa ở trước mặt và áp sát vào sườn của lực lượng Ukraine còn lại ở đây. Sau đấy thì họ đã hốt được thành này. Bản đồ này thì chưa cập nhật quý vị nhé. Đấy, nhưng mà sẽ có cập nhật trong ngày mai. Với diễn biến của việc Nga chiếm được thành Novohirivka này thì cái gọi là đây là trung đoàn súng trường cơ giới số 394 của lữ đoàn súng trường cơ giới độc lập số 60 của quân đoàn 5. Trong trận đánh này thì Ukraine đã mất rất nhiều nhân sự này, xe cộ, người ngợm này. Đấy. Và với bước tiến này của phía Nga thì tiếp tục tạo ra được đà tiến quân đột phá ở hướng Oleda, cũng như là động lực rất mạnh ở khu vực này, và Ukraine có vẻ không thể ngăn cản được. Đấy là những cái tuyên bố tạm thời nó là như vậy. Đấy, và như vậy là ở đây phía Nga đang có tiếp tục một cái diễn biến nữa rất có lợi. Ngoài ra chiều nay thì tôi được nghe tên thêm nữa là Nga đã hốt luôn cả cái thành Okhotchine này. Đấy, cái thành này sáng nay chúng ta đã nhìn thấy nó như này rồi, đúng không ạ? Đấy, chiều nay thì họ hốt luôn, và như vậy là Nga có một cái chiến thắng kép ở đây. Tuyên bố này thì nói chung là không cần biết, vì sáng nay chúng ta vừa nói xong là nếu Nga đánh được thành này thì cơ bản thành này cũng gần như xong, vì phía dưới nó còn đâu nữa. Phía dưới bên bờ sông còn đâu nữa, phía trên thì bên bờ sông không còn nữa rồi, mà thành đấy thì phần lớn nằm bên bờ sông bên này, cho nên là nó ra đi là một chuyện gọi là tất yếu. Vậy thì đến đây với diễn biến trong 12 giờ đồng hồ thôi, chứ chưa nói gì đến cái đoạn trên. Vâng, tất cả đoạn trên này có sẵn rồi. Thì trận địa của Nga đã như thế nào? Họ đã áp sát vào Poltava từ 3 hướng, đúng không ạ? Nếu bây giờ mà Nga chỉ cần có một sự gọi là nhú ở đây nữa thôi,
nhẹ nhàng thôi thì là nó sẽ bị bao vây ba mặt kín luôn. Thế còn không bao vây ba mặt thì tình huống như này thì Ukraine cũng khó mà bảo vệ được Poltava. Thì mà Nga chiếm được ở đây rồi, họ có thể đột kích qua sông về hướng phía bắc của thành và cắt cái đường quốc hậu cần về, đồng thời là tạt vào sườn của phía Poltava từ hướng phía trên. Đúng không ạ? Nhìn trận địa này thì quý vị có thể hình dung ra là nó rất dễ để nó úp sọt. Đấy, quân Nga tiến tới bờ sông rồi họ sẽ có mặt ở đây. Những cái con đường ở đây và những vị trí sông nhỏ như thế này thừa sức để họ vượt qua, để họ chặn đường, đúng không ạ? Và chiếm các vị trí này. Tôi nghĩ rằng đây chính là điểm mà sẽ quyết định trận đấu của Poltava. Đấy. Và như vậy thì không cần thiết Nga tiến ở đây, nhưng mà tôi đoán rằng tại thời điểm này Nga đang hoạt động gì đó mạnh ở cái hướng phía nam. Không thể không hoạt động được, trừ khi là họ hoạt động nhưng mà không tiến được, bởi vì là nó là trận địa phòng thủ dày đặc của Ukraine thì phải chấp nhận thôi. Nhưng mà bây giờ họ đã mở được hướng phía đông, đông nam và hướng phía đông bắc rồi, cho nên là thành này cũng hết dãy. Và thành này xong ấy thì chúng ta sẽ thấy rằng là trận địa ở đây nó bắt đầu một cái sự sụp đổ. Khi Nga chiếm được thành này rồi, họ sẽ tiến quân vào hướng phía chính đông, đúng không ạ? Các thành Vesele, Zelelia 2, Vostok. Đấy, từ đây thì sẽ giúp cho Nga xâm nhập vào vùng hậu phương và áp sát vào các vị trí quan trọng từ Uspenivka tới Gulepole. Lúc bấy giờ trận địa của Ukraine sẽ phải xoay sang chiều này để đỡ, đúng không ạ? Và như vậy rất dễ bị tổn thương ở các khu vực phía trên cũng như là thành chính. Đồng thời Nga có thể tiến sát tới Gulepole. Đấy, và bắt đầu cái trận đánh ở thành chính luôn. Còn sáng nay thì phía Nga cũng đã tiến về phía Oleslivka. Trận địa của họ đã có cái vùng xám đây rồi, đúng không ạ? Và đổi màu cái thành này rồi. Đấy, một cái vị trí mà nếu mà Nga chốt được ở đây thì sẽ phá cái thế trận phản công của Ukraine hướng phía trên, đúng không ạ? Và khiến cho những trận địa của họ sẽ đại khái nó sẽ bị sa lầy cái đoạn này. Đấy, nếu như họ không phản công đẩy lui phía Nga ra. Và đồng thời thì với cái bước tiến xa như thế này, chọc lên phía tít hậu phương Ukraine như này, thì có vẻ như Nga cũng đã chuyển sang cái thế rất là hổ báo, đúng không ạ? Không loại trừ khả năng họ sẽ cùng tiến quân ở các cái hướng khác ở đây. Đấy, và cái diễn biến đấy nó khá là logic. Bởi vì là đến bây giờ thì họ phải tiến về áp sát vào Veko Mikhailivka, Orestopin để dọa giống như Uspenivka rồi. Tuy nhiên sáng nay có thông tin là Ukraine đã phá vây ở Sisine. Đấy, trước đấy nó có một cái cụm quân bị ở đây này. Thì sau đó thì không biết là bên ngoài tấn công ra hay là bên trong tấn công vào, nhưng mà họ đã thông từ ngoài vào tận Sisine. Đấy, khá là thú vị. Và thông tin này rất có khả năng thì Novoselica của phía Nga cũng đã bị Ukraine chiếm một phần hoặc là toàn phần. Nói chung là binh của Ukraine đang dồn về đây mạnh, thì tôi nghĩ rằng sẽ có rất nhiều những cái sự thay đổi ở đây, và chắc chắn Nga sẽ chơi trò cao su để mà tiêu hao binh lực. Đấy. Còn lại nếu mà họ thế mạnh ấy, thì chắc chắn họ sẽ tiến công áp sát vào cái vị trí ở đây giống như Uspenivka. Và tạo tiền đề để cho cánh phía nam của họ có thể đánh chiếm tới Uspenivka và Gulepole, đúng không ạ? Còn lại cái đoạn này là cái đoạn mà họ sẽ tiến tới đây để ngăn chặn không cho Ukraine xuống tiếp ứng cho là cái thành chính ở phía xa này. Đấy, để ở đây trong góc họ sẽ quay lại và đập. Vâng, tình huống ở Uleda rất là căng thẳng cho Ukraine với những bước tiến liên tục của phía Nga, đúng không ạ? Rất quan trọng, rất khó. Chiều nay chúng ta cũng ghi nhận được thêm các bước tiến cùng với lại bước buổi sáng của Nga ở hướng Ivanivka bên qua bờ sông. Chiều nay thì chúng ta thấy là Nga đã tiến ở phía bên trái Filia sau một khoảng thời gian rất dài. Như vậy là những cái sự gọi là tiên đoán một cách chém gió của chúng ta đó nó cũng khá là tất yếu, đúng không ạ? Thực ra mà nói thì trận địa này thì cũng không phải là quá khó để đoán. Người Nga sẽ phải tìm cách qua sông củng cố vị trí ở đây, còn họ có tiến đánh ngay hay không thì chúng ta không biết, nhưng mà sẽ tạo cho Ukraine rất nhiều những cái sự suy yếu, đúng không ạ? Khi mà ở đây họ sẽ gọi là kẹp zip trận địa Ukraine to đùng ở đoạn này. Đấy, rồi là cô lập thành Ivanivka, thành Filia và thành Novopavlivka khi mà Nga tiến tạo một cái tam giác ở bờ sông đây. Đấy, và khiến cho cả ba nơi này nó đều suy yếu, đúng không ạ? Đến lúc bấy giờ họ oánh thì nó sẽ ngon ăn hơn. Chắc chắn là bên này họ cũng đã bắt đầu ép mạnh rồi. Vâng, tuy nhiên chúng ta bỏ qua những thông tin mang tính chất suy luận đấy để lên với diễn biến rất là hay ở Adipka. Diễn biến mà chúng ta chờ đợi được khá lâu rồi. Đó là những ngày vừa rồi thì tôi liên tục nói cùng quý vị về việc là Nga đang tổ chức tấn công ở hướng Udakne Kotile. Mặc dù là chúng tôi không có dữ liệu về việc Nga tiến cụ thể, nhưng mà nhìn những cái hoạt động pháo phiếc rồi kiểu như là thế trận ấy, đúng không ạ? Đặc biệt là cái thế trận thì chúng ta đưa ra những cái phán đoán bừa là việc là Nga sẽ phải tiến quân. Đấy, và tiến bây giờ thì nó hợp lý thôi. Chiều nay thì chúng ta đã bắt đầu thấy quân Nga đã tiến về chiếm
gần hết cái mỏ ở đây. Đấy, cái mỏ ở phía bắc của thành Kotile này này. Đấy, như vậy là họ đã tiến khoảng 2 km từ thành Kotile và thành Udakne. Phía tây của Kotile và phía bắc của Udakne. Như vậy là một bước tiến của phía Nga đại loại là như thế này. Đây là bước tiến đầu tiên sau một khoảng thời gian khá là dài khi mà hai bên đã giữ chân nhau ở đây rất lâu, đúng không ạ? Đấy, với bước tiến này thì tại sao tôi cho rằng là nó hợp lý và nó thật, và nó tạo ra một cái cục diện rất là đáng kể mới ở Porok, là bởi vì Nga bây giờ đang đánh ở trong thành và lan ra cánh bên tay trái, đúng không ạ? Đấy, và họ chiếm được rất nhiều vị trí bên tay trái. Thì như vậy nó sẽ khớp với việc là Nga sẽ nhắm vào cái chiến trường từ Molodetske đấy, lên tới khu vực là và đến đây, đúng không ạ? Cái điểm lý tưởng của họ đấy, đấy chúng ta có thể thấy là cái vành đai này chính là vành đai mà Nga nhắm tới. Thế còn họ tiến được đến đâu thì nó tùy. Đấy, cái khu công nghiệp ở đây này. Và những vị trí phòng thủ tốt nhất của Ukraine thì nó nằm ở đây và cách rất xa các cái tuyến phòng thủ chiến lược của họ đằng sau. Cho nên là với việc Nga đánh tới đây như thế này sẽ khiến cho Ukraine phải rút quân khá xa và Nga sẽ có một khoảng thời gian khá là thuận tiện chiếm được những cái vùng rất rộng lớn để áp sát tới cái loạt thành trên cái vòng cung này của chúng ta. Đấy. Và nếu mà Nga chiếm được vòng cung này thì không chỉ Porok cũng xong, đúng không ạ, mà họ sẽ rất thuận tiện để có thể tiến về Dnipro. Đấy. Như vậy là diễn biến ở bên ngoài đã bắt đầu có những cái rất là bất lợi kết hợp với lại việc Nga vừa chiếm được toàn bộ cái dãy này, đúng không ạ? Chiều nay thì chúng tôi lại thấy rằng phía Nga thậm chí còn vượt qua đường tàu để đánh về phía trên. Như là sáng nay chúng ta đã nói qua, đúng không ạ? Đây ở đây theo tin này thì quân đội Nga đã vượt qua đường ray và các cái trận đánh đang diễn ra trong pháo đài là cái khu công nghiệp ấy. Đấy, và cái khu công nghiệp này nó là cái gì? Nó chính là một trong hai cái điểm mà gọi là đóng nắp, đúng không ạ? Đấy, đóng nắp ở đây giống như cái thuật ngữ đóng nắp, nó giống kiểu ở Bakhmut ấy, họ đánh ở hai cái góc này và nó đóng nắp lại. Đấy, ở Adivka cũng thế nhưng mà nó không rõ bằng cái này, đúng không ạ? Cái này là cái nóc và nó dễ nhất, nó rõ nhất so với lại cả Bakhmut ngày xưa nữa. Đấy, thì phía Nga bây giờ đang củng cố vị trí xung quanh Cheverly Liman, rồi ở phía đằng sau cái điểm đó, và bây giờ thì cả họ đều đang nhắm tới đánh hai cái khu vực này, đúng không ạ? Như vậy là Ukraine sẽ phải mất rất nhiều nguồn lực để bảo vệ bằng được hai cái điểm này, để Nga đánh mất một trong hai là cũng đủ chết, còn nếu hai thì chờ chết. Và hôm nay ấy, thì tôi thấy là nhiều nguồn tin cậy đã cho biết rằng Ukraine đã phải rút chạy khỏi rất nhiều vị trí trong Porok. Đấy, trong các cái thành lớn ấy. Đấy, như vậy là diễn biến Porok trong mấy chục giờ vừa rồi nó nhanh quá, đúng không ạ? Đây này, ở đây chúng ta nhìn này, vùng xám đã tiến vào tận khu vực phía đông nam của cái tòa nhà cao tầng lớn nhất ở đây này. Không lớn nhất nhưng mà đại khái nó là nằm trong tổ hợp, nó thực ra nó liên kết với lại phía dưới này. Quý vị nhìn thấy đây là tòa nhà cao tầng lớn ở đây này, đây nó là một cái tổ hợp gì đó ở đây, rồi nó sang đây, nó liên kết với cái phía bên này, và bên này thì nó gần như là nó kết nối với cái phía trên luôn ở đây này. Đấy, thế thì bên Nga đã đánh được cái này rồi và vùng xám đã đến đây rồi và ép đến đây rồi. Như vậy là cái đoạn này cũng khó giữ được, đúng không ạ? Đoạn này khó giữ, và như vậy thì với mũi này của phía Nga, chúng ta đang thấy rằng là họ chuẩn bị kết nối vòng vây đối với lại ba mặt với lại cái tòa nhà cao tầng này. Khi mà quân Nga đánh ở hướng Novopadivka đây, tiến lên đây, họ sẽ tiến vào đánh hết các cái cụm thành ở phía bên tay phải, đúng không ạ? Lên đây, đấy, một cách khá là dễ dàng, bởi vì là bây giờ Ukraine sẽ phải bố trí phòng thủ ở các cái nơi trọng yếu hơn. Đấy, và như vậy họ sẽ bao vây cái tòa nhà cao tầng này, trong trường hợp mà không đánh vỗ mặt hoặc đánh đột kích được thì họ sẽ bao vây. Những diễn biến ở phía bên này thì cũng hôm nay chúng ta không thấy gì nhiều, nhưng mà mấy hôm vừa rồi thì cũng trôi rất là nhanh, đúng không ạ? Rồi ở trung tâm hôm nay cũng thấy nói là sau một khoảng thời gian dài Nga cũng tiến được đâu đó trung tâm. Còn ở cái đoạn ao ao này, nhiều bản đồ đã ghi là rơi vào tay Nga, còn ít nhất ở đây thì nó đã thành cái vùng xám rồi. Ukraine chỉ còn cái đoạn này nữa thôi. Nga ngày mai chúng ta sẽ có một cái xác nhận bản đồ mới cho vùng Porok với những cái diễn biến quá nhanh, đúng không ạ? Đấy. Vậy là tóm lại là tình huống đang rất là căng đối với lại Ukraine ở trong Porok. Nhưng mà nói tóm lại là cuộc chiến mà. Cái việc Nga chiến tranh thông tin giúp họ có nhiều lợi thế lắm. Cho nên là rất nhiều nơi có khả năng họ chưa tiến tới đâu. Nhưng mà cái việc họ tung tin ra thế là chúng ta thấy rằng là ít nhiều. Đúng không? Mà tôi thấy là nhiều đấy. Có lợi cho họ.
Nhưng mà với những cái thế trận này thì quý vị thấy rằng rõ ràng là cho dù đấy là giả hay thật nhưng mà nó cảnh thành thật hết, đúng không ạ? Đấy, ở đây và bây giờ cả Kupian nữa thì chúng ta thấy là cuối cùng nó đều trở thành sự thật. Sáng nay phía Nga cũng có rất nhiều bước tiến quan trọng ở hướng trên này, tiến toe toét hết cả, đúng không ạ? Đến bây giờ thì chúng ta không biết nó như thế nào, nó tầm tầm nó như thế này này. Đấy, nó dọc nó như này, toàn bộ hướng này luôn. Có nghĩa là một cái bước tiến rất là to ở cái cánh đối diện với phía bên này, đúng không ạ? Và như vậy là phía Nga đang ép chặt vào trung tâm, đồng thời là nhắm tới hai cái cửa ngõ ở đây. Trong khi phía cánh trái họ đang tiến được khá tốt này. Và cánh phải thì nhìn chung là đã đảo thế trận, đúng không ạ? Và nói thật ra Ukraine cũng khó có cơ hội cánh phải nữa rồi. Hôm nay phía Nga lại tạo ra một bước tiến quan trọng nữa khi mà họ tiến về phía bắc của cái thành Zatichuk này, rồi đã chiếm thành Ivanovka. Đấy, như vậy là trong bản đồ này thì Nga vẫn giữ Novosakove, Nikorarivka và bây giờ chiếm luôn cả Ivanovka và chuẩn bị tái chiếm Dorozhino. Đấy. Và tiến lên phía này thì cơ bản Ukraine ở đây là mất kiểm soát rồi, chỉ còn lại là kiểu như là vâng, giao tranh tranh giành thôi chứ không còn kiểm soát tuyệt đối nữa. Như vậy là diễn biến này cho thấy Nga đã có hai bước tiến rất quan trọng ở cánh bên tay trái, đúng không ạ? Trong cái thung lũng và rìa rìa đấy. Nhìn như thế này quý vị cũng thể nhìn thấy là Nga đang khép chặt vòng vây. Đúng không ạ? Khép chặt vòng vây. Mà trận địa thì cũng không hề dễ dàng bởi vì tuyến phòng thủ 3 lớp kìa, màu tím kìa. Đấy, chính là nơi mà Ukraine đang đóng quân và cố thủ ở đấy, cho nên là có vẻ như là khó, nhưng mà thế trận này thì nó hãm lắm rồi. Báo cáo của Ukraine cho biết rằng ở hướng Dolopolia, tức là hướng này, đấy, kẻ địch đã tung một đợt tấn công bằng các dòng xe cơ giới nhắm vào cụm thành Melia Pankivka. Vậy là phía Nga đã tiến quân ở đây bằng xe. Đây thành này đã đổi màu lại trở lại rồi quý vị này. Một đoàn xe đã đi vào vị trí và một phần của nó đã bị chúng ta bắn hạ trong khi nó tiếp cận. Đấy, một chiếc xe còn cháy ngay bên cạnh vị trí của chúng ta. Sau khi kẻ địch đã đưa các lực lượng bộ binh của mình thì họ đã thâm nhập vào Volodymyrivka từ phía nam và ẩn nấp trong các tòa nhà đã đổ sụp. Nhiều lực lượng của họ đã giao tranh trực tiếp với nhóm quân của chúng ta. Giao tranh vẫn tiếp tục diễn ra không ngừng nghỉ. Các khu vực xung quanh đều đang diễn ra rất nóng bỏng. Kẻ địch đã tiến rất nhiều lớp. Quân đội chúng ta đang giữ phòng tuyến, đang nhắm bắn chính xác, không cho phép những kẻ chiếm đóng củng cố vị trí. Tình huống rất là khó khăn. Mỗi một mét đất bây giờ phải chiến đấu bằng hy sinh, bằng máu, bằng sắt thép. Mà hãy ủng hộ quân đội của chúng ta. Vâng, như vậy là phía Nga đã tiến quân ở đây và đã chiếm lại một vùng của Volodymyrivka, đúng không ạ? Và bên này thì nó sát vào, đại loại nó là như vậy. Còn ở đây vết tiến lên trong chiều ngày hôm nay, đúng không ạ? Ở đây thì mấy hôm vừa rồi liên tục mấy hướng này. Ở phía trên thì Nga tiến về đây. Ở đây tiến về Ville này. Ở đây thì theo bản đồ kia thì vẫn trong tay Nga. Còn chiều nay thì Nga lại chiếm mất Ivanivka nữa rồi. Đấy. Và vâng, như vậy là chúng ta nhthấy rất nhiều các vị trí về phía Nga, đúng không ạ? Còn Ukraine ở hướng này thì chỉ có một cái nơi chọc ở đây thôi, buổi sáng này thôi. Đấy, đây là những cái mà chúng ta nhìn thấy. Nếu mà vẽ màu để quý vị hình dung thì chỉ có mỗi cái mũi này của phía Ukraine là tạo ra được sự thay đổi, đúng không ạ? Còn lại thì tất cả các mũi khác. Tất nhiên là nó không xảy ra đồng một lúc mà có cập nhật theo đây là khoảng mấy ngày đấy. Còn mới nhất của Nga thì ở đây này, vâng, Ivanivka này, Volodymyrivka này và Zatichok này. Đấy, còn ở đây thì họ tiến như nào tôi không để ý được. Còn Ukraine hình như đang phản công vào cái góc ở phía trên này. Một cái mũi phản công mà nó rất là logic thôi, để mà họ chặn không cho phép Nga áp sát vào Sofivkia, đúng không ạ? Để có thể tạo ra một cái sự bao vây kết hợp ở Kuchitza với đoạn này, bao vây chết cả cụm luôn. Cho nên là họ đang có lực lượng để mà giãn hai cái gọng kìm ra. Và trên những cái điểm này thì chắc chắn là Nga yếu rồi, cho nên là khả năng để mà họ phá vây ở phía trên là có, nhưng mà đoạn phía dưới này cũng sẽ rất khó. Một ngày nữa trôi qua, gọng kìm phía bên cánh phải, Porok mà người ta gọi là trận đánh Doropilia đấy. Đấy, thì vẫn những cái lợi thế rất đáng kể cho phía Nga với việc họ đã tái chiếm một cái thành giữa hai cái thành này. Nếu như mà thành trên Nga chưa chiếm được thì cái việc Nga chen vào giữa như thế này và những thành xung quanh thì đã rơi vào tay Nga, tạo ra một mối đe dọa cực kỳ lớn với hai thành này và có khả năng hai thành này sẽ bị Nga chiếm trong thời gian tới, tái chiếm, đúng không ạ?
Và nếu họ tái chiếm ở đây, họ sẽ giải quyết toàn bộ cái chiến trường này, làm phẳng nó từ trên Vilepele xuống căn cứ địa Doropile, kéo dài xuống phía dưới. Và nếu như họ tiến bất ngờ ra đánh Bliske thì họ có thể chiếm Rodinske để chốt hạ Porok ở cánh bên tay trái, phải, đúng không ạ? Còn đến lúc đấy bây giờ thì đánh nhau như này ở đâu, kết quả đây nó cũng không còn quan trọng nữa. Đấy, tất nhiên là đến số phận của Porok thôi. Chứ còn nếu mà nói về chiến lược ấy thì hướng này rất là quan trọng, đúng không ạ? Nó sẽ giúp cho Nga uy hiếp toàn vùng Donetsk, tiến vào hậu phương rộng lớn lên cả Kharkov, Dnipro lẫn Donetsk nữa. Đấy, cho nên nó rất quan trọng. Vâng, đấy là tình hình ở đây. Thế còn tình hình ở bên Konstantinovka thì hôm nay cũng căng lắm. Mà hôm nay bắt đầu xuất hiện rất nhiều các đợt tấn công của phía Nga ở hướng Zabulivka này, Kalinovo này, Klebanbek đã rơi vào tay Nga này, Brest-Litovka này, Dilepia này, Ivanopilia này, Oleksandr Sutino này, Stupochino, Prichetine. Đấy, ở đây. Đấy, như vậy là chúng ta có rất nhiều tấn công của phía Nga sau khoảng thời gian 2 tuần khá im lặng, đúng không ạ? Thì nó đột ngột nó tăng, thì nó cũng là cái người ta đánh nhau xong, nó không có chiến dịch mà. Cho nên là cứ đánh nhau xong thì nghỉ 1-2 tuần để dồn binh lực các thứ đấy, rồi lại oánh tiếp, thì đại khái nó là như vậy thôi. Nhiều người bảo là Nga chuẩn bị đánh vào Konstantinov, nhưng mà tôi không nghĩ rằng là như vậy, bởi vì nếu mà căn cứ vào những cái việc mà người ta chuẩn bị binh lực như thế này thì rõ ràng nó không có cái chiến dịch tích cực. Nó là một cái chiến dịch, nó mang cái tính chất là nó thời vụ thôi. Tức là nó mang tính chất bản bộ, bản bộ thôi, có nghĩa là nó tại chỗ, cục bộ. Thì nhiệm vụ ở đây thì tôi nghĩ là cũng không có cái gì ghê gớm. Họ sẽ thắt chặt cái vòng vây, tức là không phải là không ghê gớm, mà ý nói rằng là nó khá là rõ ràng và đơn giản và dễ nắm bắt. Đó là mặc dù Nga có thể đưa ra những cái vụ tấn công gì đấy trông nó rất là ghê, nhưng mà nhiệm vụ có là thắt chặt một cái vòng đai một xung quanh siêu thành này và mở rộng kéo dài lên phía trên ở hai cái này, tạo thành một cái hồ ô lô giống như là họ bao vây Porok và những thành khác thôi, đúng không ạ? Đấy, và hướng về cái trục Druzhkiva và Kramatorsk. Đấy, thì họ sẽ tập trung vào cái việc là phát triển những cái này. Còn lại ở dưới thì nó sẽ kiện toàn và nó sẽ xâm nhập, rồi nó sẽ có những cái sơ múi. Nga sẽ vào chiếm một cái góc ở đây chẳng hạn như vậy, để mà tạo ra một cái sự uy hiếp như là đánh thật đấy, đúng không ạ? Thì Ukraine sẽ rất là khốn, và tôi nghĩ rằng là góc này là góc hợp lý nhất. Đường tàu, đường tiếc nó đến tận nơi thì có thể là có một cái trung tâm hậu cần rất tốt cho Nga, để Nga có thể chiếm được cái góc bánh trưng này, đúng không ạ? Đấy, góc vuông này này. Họ có thể vào đây, và đặc biệt là đây có cái bờ hồ nữa, thì họ có thể vào đây. Đấy, vào cái chỗ này. Chiếm ở đây rồi thì Ukraine sẽ mất ăn mất ngủ và điều quân liên tục tới để giữ siêu thành, đúng không ạ? Và Nga sẽ có rất nhiều lợi thế ở những nơi khác. Vâng, còn ở Sivek hôm nay cũng có một bước tiến rất quan trọng khi Nga đã tiến ở hướng Vimka hoặc là Ivano-Darivka thẳng về góc 45 độ. Họ chiếm được cái vị trí phòng thủ ở phía nam của Sivek. Ở đây này, tuyến phòng thủ rất là dày đặc. Đấy, với việc là chốt ở cái đây như này thì Nga gần tiến tới cái ngã ba ở đây, khóa chặt ở đây, cộng với lại tạo điều kiện cho cánh quân của họ từ hướng đông áp sát vào Sivek. Đấy, còn lại thì cũng tương tự, họ cũng sẽ tạo rất nhiều điều kiện để Nga có thể hốt toàn bộ cái hướng phía nam, đúng không ạ? Đấy, và những cái kịch bản khác chúng ta cũng đã biết rồi. Bộ Quốc phòng Nga hôm nay mới tuyên bố giải phóng lại cái này một lần nữa. Như vậy là Ukraine đã từng phản công trong những ngày vừa rồi. Ở phía trên thì cũng chưa có gì thay đổi trong mấy ngày hôm nay. Mặc dù có nhiều thay đổi nhưng mà đại khái là nó không có những cái đột phá lớn. Đấy, cho nên là chúng ta sẽ bỏ qua. Chỉ có những cái thông tin là Nga đã nối trận địa ở đây. Đoạn này này. Và toàn bộ khu vực này đã rơi vào tay Nga. Khả năng đấy là rất là cao. Sau khi chiến tới cái khu vực ngã ba ngã tư này thì Ukraine đang phản công vào đây. Và hai bên đang giằng co ở cái vùng xám này. Đấy là toàn bộ những thông tin ở đây mà chúng ta biết được. Còn tôi tin là khu vực này là phía Nga, mặc dù cái tính không khoan nhượng của nó không bằng Uleda, nhưng mà họ cũng sẽ chắc chắn là liên tục gây ra sức ép không để Ukraine có thể tái chiếm. Di chuyển lên tận cái khu vực Kupian, hôm nay Nga lại tiếp tục tiến quân về phía bắc của Novopavlivka. Bây giờ họ đã từ rất nhiều hướng, họ đã sát cái thành này ở trạng thái 1-2 km rồi. Đấy, và như vậy thì tức là họ đang tạo ra một cái sức ép rất mạnh đối với lại cửa ngõ của Kupian ở hướng phía đông, đúng không ạ? Trong khi đó quân của họ thì đang tiến sâu vào Kupian từ nhiều hướng. Đến bây giờ thì thực sự là chúng ta không biết là Nga tiến tới đâu, nhưng mà cái này thì tôi có thể xác nhận được là họ đã kiểm soát các tòa nhà cao tầng ở cái đoạn này rồi.
Đấy. Với việc kiểm soát cao tầng ở đây thì có thể nói rằng những cái việc Ukraine không còn ở cái đoạn này, đúng không ạ? Đoạn trên này là rất cao. Đấy, và cái bước kiểm soát trông nó rất buồn cười, rất biến thái này có khả năng là sự thật. Đấy, và Kubian thì nó cứ đuổi dần đi quý vị. Đó, nó không có một đến bây giờ đến đây rồi mà vẫn chưa thấy một cái đột phá nào cả, đúng không ạ? Chưa thấy một cái video cờ quạt chiêng trống gì cả. Thế mới chết chứ. Nói chung là đây là một cái người tử sĩ thầm lặng, đúng không ạ? Một cái thành tử sĩ thầm lặng khi mà chết đến nơi rồi, đấy, mà chả thấy kèn trống gì, chả thấy chữa bệnh tật gì. Đấy, và có khi đến chết rồi cũng không thấy cáo phó cáo phiếc gì. Sáng nay chúng ta đã bắt đầu thấy Nga tiến quân ở đây rồi, Kamianska đây rồi, và có khả năng là chúng ta sẽ bắt đầu nhìn thấy việc họ nối cái trận địa mà chúng ta đã bàn tán xôm tụ bấy lâu, đúng không ạ? Để oánh cái trục này, đấy, và giải quyết cái thung lũng ở đây. Và một cái thời điểm mà Ukraine đang nháo nhào lên. Và chiều nay lại tiếp tục các mũi tấn công của phía Nga tập trung ở hướng Volchan. Đấy, lại tập trung ở cái khu vực trung tâm tiến ra, và phía Nga có vẻ như là đang quyết tạo những cái điều kiện để chuẩn bị đánh trận Volchan thật rồi, đúng không ạ? Tôi nghĩ rằng Tổng thống Putin ông nói rằng là chúng ta sẽ sớm chiếm phần còn lại của Volchan. Đấy, và Putin nói thì nó sẽ khó mà trượt được. Cho nên là với cái thế trận này cộng với lại những gì diễn ra xung quanh những cái nơi này thì Volchan là chắc chết rồi. Thế còn ở phía Bắc thì Ukraine cũng có một bước tiến quan trọng khi trong ngày hôm nay họ đã chiếm cái vùng phía nam của Oleslivka. Phía Nga đã phải vội vã rút về bởi vì hai mép của Ukraine đánh tạt vào. Đấy, thủy quân lục chiến của họ sợ bị bao vây đã rút về phía trong và thành là đổi màu thành màu cam. Hình như đây là lần đầu tiên nó đã đổi màu thành màu cam. Vậy là trong khi chiến trường thì đang rực cháy khắp nơi, nhưng mà Ukraine thì lại đang rất là đắm đuối vào cái vùng ở hướng phía đông bắc, đúng không ạ? Ở cái Sumy, ở một vài cái thành mà thực sự nó không có nhiều cái ý nghĩa lắm. Những cái cư xử của Ukraine như này nó nói lên tất cả cái việc điều quân khiển tướng, hành binh buôn tẩu giang hồ, đúng không ạ? Nó nhiều khi nó cảm giác nó không có trọng tâm, nó vu vơ, nó chính trị và nó đại khái nó lạc lõng, đúng không ạ? Đại khái là nói chung nó không hợp lý. Bởi vì bây giờ Ukraine đánh vào đấy là để lại có một cái động tác nói là gì? Là đánh vào đây để Nga phải dừng các cái chiến dịch của họ ở đây, đúng quý vị? Đấy, nhưng mà nói chung là khó đấy. Nói chung người Nga là người ta rất khó để bị dụ như vậy. Vâng, những thông tin chiến trường một ngày có thể nói là rất nhiều đấy. Tôi mở ra thì có cả những thứ tôi có thể đã bỏ quên. Một cái có đến hơn một chục cái sự thay đổi trong 24 giờ liền. Thông tin đến từ một cái chuyên gia, họ nhận định là quân đội Nga đang thống trị rất nhiều khu vực chiến tuyến, bao gồm các vùng giới tuyến giao chiến từ lâu và các mặt trận ổn định như là Zaporizhia, Dnipro, Kupian, Liman, Sivek, Volchan, và cái chiến trường ở Porok, Doropilia thì lại rơi vào sự kiểm soát, sự chủ động của người Nga. Khi các đơn vị của Ukraine đã không thể đảo chiều được trận chiến bắt đầu từ đầu tháng 8 và bây giờ để cho phía Nga lấy lại thế chủ động và tái chiếm cộng với mở rộng trận địa. Trong khi trong thành thì trận địa phòng thủ Porok đang trải qua những ngày tháng khó khăn nhất đối với Ukraine khi quân Nga đã tiến chiếm một loạt các vị trí cao tầng trong trung tâm thành phố. Quân Ukraine bây giờ đang tích cực bị bao vây ở phía nam Konstantinovka, ở phía bắc của Zachine và ở trung tâm của Kupian. Tình huống đang muôn phần nguy cấp. Hiệu ứng của những đợt tấn công liên tục vào cơ sở năng lượng, hạ tầng, đường ray đang tạo ra vô vàn khó khăn cho Ukraine. Tất nhiên nó sẽ có những hậu quả rất đáng kể đối với lại các cái cuộc giao chiến trên mặt trận hàng ngày và những hoạt động ở hậu phương. Và như vậy, một vài những cái mục tiêu của người Nga bây giờ không còn quá xa khi mà họ đã tiến gần tới cái việc thực hiện. Đấy, tức là người ta nói về cái mục tiêu thì tôi cũng không biết là mục tiêu gì, nhưng đại khái là chưa bao giờ chúng ta thấy mình không nói về vấn đề kinh tế chính trị nữa, nhưng mà mình nói xã hội nữa, mà mình nói về quân sự ấy. Thì như tác giả này nói là ông ấy đã nói cái thứ mà chúng tôi nói quý vị nhiều, đúng không ạ? Đó là chưa bao giờ chúng ta thấy là 5-6 đại thành của Ukraine, thành cấp 1, cấp 2 đang bị Nga vây hãm, đúng không ạ? Và có khả năng bị mất, và có nhiều cái thì nó hôn mê sâu mất rồi.
Đấy, thành cấp 2, cấp 3. Thành cấp 1 thì mình gọi là ví dụ thành tỉnh đi, tỉnh lỵ đi. Đúng không ạ? Thì Nga chưa có đánh thành nào. Nhưng mà thành cấp 2 có nghĩa là những thành như Kupian hay là Porok, Konstantinivka thì có gọi là tỉnh lại là cấp 2. Thì chúng ta thấy là cũng có mấy thành cấp 2, đúng không ạ? Đang bị vây. Thành cấp 3 như là Volchan, Liman, Sivek. Đấy, cũng là 1, 2, 3, 4, 5 Konstantinivka này. 6 là Porok này, đúng không ạ? Gulepole sắp lên gọi là cá vào trong ao rồi. 7, đúng không ạ? Đấy, 7 đại thành từ cấp 2 cho đến cấp 3. Còn trước đây thì quý vị thấy là có bao giờ như vậy đâu, đúng không ạ? Cùng lắm là 2 cái thôi, cái thời Adipka với lại cái gì đấy thôi, quên mất rồi. Mà những cái này thì chúng ta thấy là gần như là không có cơ hội để thoát, đúng không ạ? Vâng, thôi tôi sẽ kết thúc bằng một thông tin rất hay mà rất nhiều quý vị đã có những cái câu hỏi đấy, và những thông tin nó khá là dập dòm về cái sự kiện này, nhưng mà có khả năng thì nó không phải là không trở thành sự thật. Theo rất nhiều nguồn tin thì truyền thông phương Tây thì nói một con số rất lớn, còn các cái thông tin trung lập thì cũng đưa ra những con số không hề nhỏ, cho biết rằng là Nga đang chuẩn bị đưa 25.000 binh lính tình nguyện từ Cuba tham chiến bên cạnh những người lính Triều Tiên. Đấy. Rất nhiều người trong quý vị quan tâm tới Cuba, đúng không ạ? Và Triều Tiên thì hai cái quốc gia này, đấy, có một cái thì đã tham chiến rồi về việc bảo vệ rồi, bây giờ lại thêm Cuba nữa, đúng không ạ? Cuba vào để đấu với lại những người Colombia đấy. Thì không biết là họ sẽ tham chiến với tư cách là phòng thủ hay tấn công, nhưng mà con số thì 25.000 thì nó khác gì một quân đoàn. Thế nhưng mà không một quân đoàn thì chắc là nó cũng phải 1-2 lữ đoàn, đúng không ạ? Trong khi thông tin này thì nó vẫn còn là thông tin đồn đại, nhưng mà từ trước đến nay thì chúng ta thấy rằng là người ta đồn về những này cũng không phải là không có lửa mà không có khói. Và cái việc logic của việc Cuba tham chiến nó cũng rất dễ hiểu như là Triều Tiên. Nga đang có những cái hợp tác để mà nói chung là nó như kiểu cứu hộ Cuba đấy, đúng không ạ? Cho nên là Cuba ấy, về cái vấn đề quan điểm chính trị cũng như là những sự cần thiết của đất nước của họ, thì cái chuyện họ tham gia vào cũng không phải là cái gì mà nó khó hiểu. Đặc biệt là họ tham gia với những hình thức của lính tình nguyện, đúng không ạ? Chứ không phải theo đại quân. Đấy, như vậy thì người Cuba đến thì chắc chắn là có đến hay không thì chúng ta thấy là nó cũng không thể nào để nó diễn ra những cái gì nó nhanh được, bởi vì Triều Tiên ấy thì là một cái lực lượng quân sự, cái sẵn sàng chiến đấu của nó rất là cao, mà họ là quốc gia sản xuất nhiều vũ khí. Còn Cuba thì chắc chắn họ sẽ phải đến huấn luyện đủ thứ, đúng không ạ? Nhiều lắm, chắc là phải 3 tháng đến 6 tháng. Và những người Cuba thì chắc chắn là cũng không thể đánh nhau giỏi được với người Triều Tiên và có thể tích hợp vào quân đội Triều Tiên, Nga một cách dễ dàng được. Nhất là họ đánh theo cái kiểu là tình nguyện viên, đúng không ạ? Cho nên là thời gian nó sẽ còn dài. Nhưng nhìn chung thì chúng ta thấy rằng là cái kịch bản của những người lính Cuba tham chiến ở Nga, nó nhìn chung là nó rất là khớp vào cái thời điểm này. Nhưng cũng có khả năng đây là những cái thông tin giống kiểu tên lửa Tomahawk rồi các thứ ấy, nó khớp vào những cái kịch bản chính trị. Ví dụ như chúng ta đang thấy là Mỹ đang điều động đến vùng Caribe rất nhiều, trong đó có Venezuela và Cuba, đúng không ạ? Hai cái gai trong mắt của họ. Cho nên những cái thông tin về việc này rất có khả năng là được tung ra để Mỹ có thể gọi là dương đông kích tây. Họ đang nhắm vào Venezuela nhưng mà không loại trừ khả năng họ sẽ đánh úp Cuba, đúng không ạ? Úp sọt Cuba, không biết đâu một lần cả. Khi mà họ đưa ra những cái tuyên bố là Cuba vi phạm điều này điều kia, đại khái nó như vậy. Vâng, dù sao đi nữa thì một thông tin rất là hay và được báo giới gọi là chém gió rất là nhiều. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Chúc quý vị một buổi tối vui vẻ.